ออกใหม่ด้วยค่ะตอนนี้ยุ่งอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นมองไปขึ้นนะคะคนnày với chị thầy cả dạ mọi người nói rằng là mọi người sẽ luôn đợi anh. Có mọi người đã nói đâu mà sao? Dạ mọi người có luôn nghe anh. Dạ rồi. Hay quá. Dạ. Mình nói được cao, hay đó. Thì nói chung là sẽ cố gắng hết sức. Tại vì ví dụ cái lúc mà tổ chức Festival ở Hà Nội thì lúc đó thì cũng bản tới là sẽ tổ chức ở Đà Nẵng, nhưng mà cũng trong quá trình thì ngày hôm nay cũng như là ekip cũng đã tổ chức được cũng Festival ở Đà Nẵng rồi, thì là quá tuyệt vời. Nói chung là hy vọng sẽ là diễn đàn suôn sẻ đấy. พี่คงบอกว่าเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะตอนที่งานจัดงานวันที่ฮานอยกำลังคิดอยู่ว่าจะจัดที่ดานังมันดีหรือไม่ดีหรือเปล่าแล้วสุดท้ายก็จัดได้วันนี้เพราะฉะนั้นแผนที่จะจัดงานที่เมืองไทยกำลังอยู่ในหัวอยู่กำลังจัดงานเตรียมตัวอยู่รอนะก็เลยนะมิวสิกให้แรงค่ะ Là tiếng Thái khó à? Cô nghe thời xưa mới học nó tụt tên lắm. Nói chung là nghĩ là học 3 tháng sẽ biết hết tất cả luôn, nhưng mà không. 3 tháng xong tôi mới biết giới thiệu đúng một đoạn văn mẫu, xong rồi khắc phục chứ còn một bác sĩ khắc phục như chỉ sản đi khắc phục chắc là thầy khắc phục chắc cô thầy không? Đó là đúng là 2 tháng bây giờ luôn á. Hả? Em bảo gì? Hả? Bao giờ anh mới biết tiếng Thái mà? À, dạy tiếng Thái. Ủa, thời xưa có dạy trên YouTube mà. Thời xưa có dạy trên YouTube mà. Anh có 3 bạn thôi hả? Nó có thầy. Anh bắt biết lường đâu. Cho anh tí vào mà. Cần cùng trao tay trọn đời tình không đổi thay, dù chỉ trả mỗi lần đầu nhìn vào một đôi mắt sâu. Người yêu anh biết không, chỉ vài giây nhưng sao chứ đâu đã nắm giây biết bao tâm hồn. Nếu như trái tim em buồn còn cô đơn chưa có ai, đường bao tim em chưa khép lại, vậy cớ sao ta không muốn mình. Hát từ to nào. Thế ra say lòng dần dần tôi chờ anh mãi, điều gì cũng đã dừng lại, anh mới đã cuộc đời tuyệt vời. Thế là dần dần tôi chờ anh mãi, gặp nhau cũng rồi vì sao ta phải xa. Vì em là thế giới của anh. Vì em là thế giới. Hả? Vì anh là thế giới của anh đúng không? Hả?
rehearsal mà, tí nữa diễn thật sau, bây giờ rehearsal, chứ thôi chỉ đang đăng một bài thôi. Anh vui của em. Hả? Anh là gọi là của bọn em hả? Trời ơi, biết là người ta gọi là sao xuyến quá. Cái gì ạ? Tôi làm con để gì? Lần đầu em mới nghe thấy. À, con gái chị bao nhiêu tuổi ạ? Không nghĩ em đang hỏi bao nhiêu tuổi ạ? Ngồi năm nữa được anh ơi, ngồi năm nữa. Thế thì em cũng phải hơn 12 tuổi đấy. Không phải không? Hả? Ra Hà Nội hả? Hả? Cái gì? Mỗi năm một miền hả? Mỗi năm một miền sao được? Không, nhưng mà tối nay ra em đi mấy giờ ra? 7 giờ hả? 7 giờ. Ví dụ như mọi người ngồi dưới này sao xem TV được nhỉ? À, là lúc đó là tôi đang ví dụ 7 giờ là đang diễn một cái ca khúc nào đó ở trên này đi, là mọi người không quan tâm tới tôi, mọi người xem TV ở một đang diễn trên điện kiều âm đi, đúng không? Là một hùng diễn ở trên này xong rồi là mọi người ở dưới xem TV. Đúng rồi. Wow. Hôm nay có ai gọi là có đem thao không? Có ai thuộc bài không? Anh cầm không? Thuộc hết rồi. Đâu hát thử bài đầu đi cho trái tim xem nào. Thuộc hết rồi. Anh có thuộc không? Anh có thuộc không? Anh thuộc chưa? Anh thuộc rồi. Yên tâm đi đi. Thuộc. Thuộc rồi. Hát thử hả? Không, bài này hơi dài nhá. Đề bài khó đấy. Bài này dài lắm. Anh đâu quên đâu? Anh quên lúc nào? Anh có lúc nào nhớ? Cái gì? Quên lúc nào? Trời ơi, bài khép đi lúc khai tối với anh lần và Đó. buồn. Nhưng ý trong đầu thì làm sao mà anh quên được? Em ơi, không bao giờ quên được đâu. Không thể nào. Bài nào? Khép đi lúc khai nữa hả? Hát dưới này, kia này rồi. Hát người ta quên bài, đi đa xin vậy. Mới vào gọi là lạnh lùng chuẩn bị vào nhịp nhảy. Cái bài hát phát quên luôn, là hết lạnh lùng. Hiếu này số nào ok chê tôi về tôi đi làm đây. Nói chưa, tí gặp lại mọi người nhá. Mai mọi người. Tí chúng ta gặp lại. Anh ơi đi xuống một vòng đi rồi anh. Mai đi gặp lại. Nếu ai muốn nhá, có ai đem theo bánh kẹo gì không? Mà sáng giờ chưa ăn gì hả? Hả? Bởi tôi cơm lên sân khấu hơn mà. Trời ơi. Em bảo gì? Một người thoại thôi. À, nấu cơm cho anh ăn hả? Anh biết nấu nhiều món lắm, yên tâm.
Thôi, bye bye mọi người. Bye bye nhé, mai đi gặp lại. Bye bye.